Xin chào! Hello everyone, welcome back to my channel. This is your Vietnamese tutor, your best companion in the Vietnamese learning journey. And in today's video, I'd like to introduce you guys to one of my students. His name is Conrad. I invited him here today to share with you guys his learning journey and some of his tips learning languages. So let's start the conversation. Chào anh. Chào em. Chào anh. Anh có thể giới thiệu về bản thân mình được không? Anh tên là Conrad Schindler và 30 tuổi. 34 tuổi. 30 hay là 34? Không 30, 34 tuổi. Có thể anh quên mất tất cả tiếng Việt của anh bởi vì và anh không ở Đức. Anh rất thích Việt Nam và anh học tiếng Việt và tiếng Thái và vẫn có thể nói tiếng Anh và đương nhiên anh có thể nói tiếng Đức. Đương nhiên rồi. Thế anh có thể nói cho em biết là tại sao anh học tiếng Việt không? Và anh bắt đầu học tiếng Việt từ bao giờ? Từ bao giờ? Anh nghĩ là anh bắt đầu khoảng 5 năm trước. 5 năm trước. 5 năm, đúng rồi. Lần đó anh bắt đầu cho bạn gái cũ của anh. Và sau khi chia tay, anh vẫn rất thích tiếng Việt và liên tục học tiếng Việt bởi vì anh có thể nói chuyện với em và với bạn của anh. Thế anh đã học tiếng Việt như thế nào? Trong 5 năm thì anh đã học tiếng Việt như thế nào? Anh bắt đầu với một app để học từ mới. Nhưng anh nghĩ là học với một podcast, những podcast của Quyên tốt hơn bởi vì anh có thể nghe và anh có thể đọc và anh cũng bắt đầu nói chuyện tiếng Việt rất sớm với cô giáo của anh. Trước khi anh gặp em, anh vẫn có một cô giáo rồi. Và sau khi anh không nói với em ấy nữa, anh gặp em và anh có thể nói chuyện và nói tiếng Việt với em. Đúng vậy. Thế nhưng mà em với anh ấy thì chỉ gặp nhau một tuần có 1 tiếng thôi. Thế thì ngoài những cái lúc gặp đó ra thì anh sẽ luyện tập tiếng Việt như thế nào? Mỗi ngày anh viết một nhật ký để tập viết và anh sẽ ôn tập từ mới trong app của anh và nghe podcast của em hay một recording của bạn của anh. Như vậy anh có thể nghe tiếng Việt mỗi ngày. Đúng vậy. Thế anh viết nhật ký bằng tiếng Việt từ bao giờ? Anh nghĩ là gần như 2 năm trước. Rất lâu rồi anh viết mỗi ngày. Thế khi mà anh viết nhật ký như vậy thì anh thấy là viết nhật ký giúp anh như thế nào? Tại sao nó tốt cho việc học tiếng Việt của anh? Bởi vì mỗi ngày anh phải nghĩ về một câu anh muốn viết và anh phải làm một câu của mình. Không thể làm một câu của một app. Và anh có thể nghe anh muốn viết gì. Điều đó giúp anh rất nhiều. Và có lúc anh nghĩ là anh có thể viết
về món ăn một lần nữa, nhưng biết về món ăn rồi anh có thể tìm các cái gì khác để viết về. Thế anh Crack ơi, anh đã bao giờ đi du lịch ở Việt Nam chưa? Anh đi du lịch 4 lần rồi. 4 lần rồi. 4 lần rồi. 4 lần Gần như 5 lần rồi. Gần như 5 lần rồi. 4 lần rồi và một lần anh cũng đi xuyên Việt. Thuê xe máy để lái xe từ Hà Nội đến Sài Gòn. Wow. Thế anh có thể kể thêm về chuyến du lịch đó không? Anh đã đi du lịch xuyên Việt bằng xe máy ở Việt Nam bao giờ? Năm ngoái anh đi xuyên Việt và anh rất thích lái xe và xem phong cảnh rất đẹp. Anh có thể xem núi, anh có thể xem cây cà phê. Cây cà phê phải không? Anh có thể xem biển ở Mũi Né. Và anh có thể uống cà phê phin rất nhiều. Ngày nào cũng uống. Anh cũng ở quê và có thể ăn rất nhiều món ăn rất ngon. Anh đi xuyên Việt trong bao nhiêu lâu? Lúc đó anh lái xe từ Hà Nội đến Sài Gòn trong 2 tuần. Nhưng anh có 3 tuần rồi ở Việt Nam. Bởi vì anh đến ở Hà Nội và anh muốn ở lại ở Hà Nội đến anh có thể quen với thời gian ở Hà Nội. Và anh không biết anh sẽ phải lái xe bao lâu đến anh ở Sài Gòn. Và ở Sài Gòn anh có thể xem Sài Gòn và anh cũng lái xe đến Mekong Delta. Anh cũng lái xe đến Mekong Delta. Anh có lời khuyên cho những ai mà bây giờ đang muốn đi du lịch ở Việt Nam không? Em biết cũng có rất nhiều người muốn đi du lịch ở Việt Nam này và muốn đi du lịch bằng xe máy giống như anh ấy. Thì anh có lời khuyên gì không? Lời khuyên tốt nhất, quan trọng nhất là có hộ chiếu, có hiệu lực lâu hơn 6 tháng. Đúng, phải cẩn thận với hộ chiếu. Và chuẩn bị muốn đi đâu. Anh nghĩ là bình thường anh có lenge hoặc để không lái xe lâu hơn 6 tiếng. Em hiểu. Bởi vì như vậy anh có thể lái xe, anh không sẽ quá mệt và anh vẫn có thể xem gần ở thành phố anh đến thăm. Không lái xe quá lâu bởi vì vẫn phải quen với lái xe xe máy rất lâu. Có điện mắt rất quan trọng. Không trong một nơi nhưng có nhiều nơi để có tiền mặt. Em hiểu rồi. Tức là có tiền mặt nhưng mà mỗi chỗ, ví dụ ở áo, ở quần, ở giày, anh sẽ để một ít tiền. Đúng rồi. Rất thú vị. Em chưa nghĩ đến cái lời khuyên này bao giờ. Anh đã gọi ngân sách muốn anh trả tiền họ và bởi anh có một số tiền trong một nơi anh có thể
trả tiền họ với trả tiền đó với tiền đó. Và họ không thể nhìn thấy nhiều tiền hơn. Họ không thể nhìn thấy tất cả tiền của anh. Ai đã nói cho anh cái mẹo này vậy, cái tip này vậy? Anh đã đọc điều đó ở trên mạng. Rất tốt. Thế câu hỏi cuối cùng nhé, là anh có lời khuyên gì cho những người học tiếng Việt không? Bởi vì em thấy mọi người thường hay nghĩ là tiếng Việt rất khó, nhất là phát âm của tiếng Việt ấy. Thì anh có lời khuyên gì không? Khi muốn bắt đầu học tiếng Việt, anh nghĩ là tìm cách một cô giáo rất sớm để nói chuyện và rất sớm tìm cách một podcast hay bài hát và hỏi cô giáo để giúp dịch bài hát hay podcast và học như vậy. Vậy đầu tiên là phải có một cô giáo để nói chuyện, có một người để nói chuyện cùng. Đúng rồi. Không phải có cô giáo, cũng có thể tìm cách một bạn và giúp em ấy với ngôn ngữ của mình. Em hiểu. Đúng. Em cũng nghĩ là nếu mà có một người bạn, người Việt Nam ấy, mà có thể nói chuyện cùng, luyện tập cùng thì cũng rất tốt. Quan trọng nhất là thời gian khi học tiếng Việt và thử có một thời gian vui. Em hiểu. Phải cảm thấy vui khi học, đúng không? Bởi vì có thể mất thời gian lâu và khi anh vui trong khi học tiếng Việt và tập nói tiếng Việt thì có thể học rất lâu. Học rất hiệu quả. Và rất hiệu quả. Thế bình thường ấy, một ngày anh sẽ học tiếng Việt trong bao nhiêu lâu? Bây giờ anh học tiếng Việt khoảng 15 phút. 15 phút một ngày. Anh viết nhật ký đúng không? Điều đó bao gồm viết tiếng Việt. Anh ôn tập từ và anh viết bài viết của anh và điều đó mất khoảng 15 phút thôi. Một câu cuối cùng, anh nói với người xem của em, anh muốn nói gì? Anh muốn nói với người xem cảm ơn các bạn để xem và nghe. Và anh nghĩ là học tiếng Việt và học một ngôn ngữ rất vui. Cảm ơn anh rất nhiều. Cảm ơn anh Conrad đã dành thời gian để phỏng vấn với em ngày hôm nay. Anh rất vui để tham gia phỏng vấn với em. Anh luôn luôn rất vui khi anh có thể nói với em. Đúng vậy. Và em biết là bây giờ ấy, anh cũng đang có một Facebook group của anh, đúng không? Đúng rồi. Anh có muốn giới thiệu về công việc mà anh đang làm không? Anh có một công ty và anh giúp người để học một ngôn ngữ dễ hơn và hơn. Khi có ai không thể bắt đầu, không thể liên tục học thì anh có thể giúp họ. Và anh có một nhóm Facebook và có một website và người có thể tìm thấy anh ở đó và
anh có thể gọi họ để nói chuyện về anh có thể giúp họ như thế nào. Được ạ. Em cũng sẽ để website và Facebook group của anh ở dưới mô tả, dưới description của video của em. Cảm ơn em. Vâng ạ, không có gì. Vậy hôm nay cảm ơn anh rất nhiều và hẹn gặp lại anh nhé. Cảm ơn em, hẹn gặp lại em. Chào anh. I hope you guys enjoyed the video. I hope you guys enjoy our little conversation. And please don't forget to check out his website, his Facebook group. I will leave the link down below. And if you like this video, don't forget to like, subscribe for more learning content. And I hope you see you guys next time. Tạm biệt. Bye bye.